ngồi đây. Mình sẽ cho bạn thấy sự tuyệt vời của công nghệ thế kỷ 22. Tên tên, đây là chong chóng tre. Nó là cái gì vậy? Cứ đeo lên đi rồi sẽ biết liền. Mau lên đi mà. Nhanh lên, trách cửa sổ. Từ từ rồi sẽ biết thôi. Tự nhiên bắt mình trèo qua cửa sổ chi vậy không biết. Cứ từ từ thưởng thức nó đi. Mình đang bay lơ lửng. Có thích cảm giác đó không? Thì ra mình không có mơ. Hơi thiệt là Đưa mình ra. Đưa mình ra bay khỏi trái đất rồi. chim